chăm cho em ngủ. Ngủ ôm nữa. Thôi, giờ ngủ đi sầu cả lắm đi. Trời, giờ có phải ngủ không? Bye bye nha. Không cho vô chuyện hả? Không. Thôi người ta bắt em đi mất tiêu. Ngày kia tối thui à, sợ ma lắm. Cho vô nhà đi. Ê, mà em đói. Em đói. Mì tôm không có nước xay man. Ăn sống bớt đòi hỏi. Ngoài trời tối thui mà bắt mất tiêu.